Ui, dồn toa. Ui, dồn mấy xe luôn. Ghét à? Ui sồn phanh. Một con Veloz 17. Ui rồi, con okay, gì baby. đây? Ford Tetorati bằng con Vios. Nhưng cũng đừng quên rằng vòng đấu thứ 3 của Ngoại hạng Anh cũng sẽ trở lại vào cuối tuần này. Đương nhiên tâm điểm của loạt trận này sẽ là vào ngày Chủ nhật, nơi Manchester United sẽ tiếp. Tao dồn nhau. Dồn này chết rồi. Quá nguy hiểm này, tai nạn liên hoàn cước, mẹ lao thắng vực luôn này. Ôi dồi, Bay ra bác xem. ôi, bay cao cao à? Đây, đi mẹ kinh khủng luôn này. Này, Hoa quả. mất vía. Hoa quả. Để lao về quá mấy bố, để mẹ chết. Mẹ ơi! Xong. Mẹ ơi! Xong. Rồi, đụng. Đúng hả? Đúng ở đâu rồi? Bên tao hả? Sao?